Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ công thức làm bánh xèo giòn với bột gạo nha. Không có cần cái gói bột pha sẵn. Mình tự pha bột mà bánh giòn rụm luôn. Xốp và ít có ngấm dầu. Giòn ngon và để lâu nó không có bị mềm xẹp. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh xèo ngon này luôn ha. Đầu tiên là mình dùng 250g bột gạo. Nếu mà lường bằng chén thì các bạn lường mỗi một chén là 150g nha. Ở đây mình dùng 250. Bên đây là 50g bột bắp nè, khoảng 4 muỗng canh dung á. Nếu mà không có bột bắp thì các bạn thay bằng bột chiên giòn hoặc là tinh bột khoai tây. Một cái trứng lớn nha, trứng gà hay trứng vịt cũng được. Thêm muỗng cà phê bột nghệ nữa nè. Gia vị thì mình có muối, đường, hạt nêm và bột ngọt. Các bạn nêm mọi thứ một ít thôi ha, cho bánh nó đậm đà. 400ml nước cốt dừa, nhưng mà cái nước cốt này mình có pha nước cho nó hơi lõn rồi, không có đặc quá, và để trong tủ lạnh mới lấy ra. Cho cái trứng vào trong thau nè, các bạn sẽ khuấy sơn cái cho phần trứng này nó tan ra. Cho trứng vào bột thì giúp cho bột của mình nó béo, khi mà mình chiên lên cái bánh nó sẽ béo, nó ngon hơn. Rồi tiếp theo thì mình cho 400ml nước cốt dừa. Nước cốt mà nếu mà đặc quá cái độ giòn của bánh nó cũng giảm nha, nên là mình làm không có béo quá đâu, độ béo cũng vừa vừa. Cho hết 250g bột gạo vào thau nè. Bột gạo lọc thì nó sẽ giòn bánh hơn là cái bột gạo mịn. 50g bột bắp, gia vị muối, đường, hạt nêm và bột ngọt. Cho tất cả vô hết rồi thêm bột nghệ vô luôn. Rồi bây giờ mình sẽ trộn đều lên ha. Bột này là các bạn pha ra đó, nó sẽ cần cái độ lạnh để cho bánh nó giòn. Còn cái gói bột pha sẵn thì nó cũng có bột gạo, bột năng, bột mì, bột bắp và cái hương dừa, thêm hành lá. Còn ở đây mình pha vậy thì mình thấy rất là giòn ngon, không có cần phải mua cái gói bột pha sẵn. Rồi để yên nửa tiếng nha. Mình có tiếp là thịt ba rọi cắt nhỏ nhỏ ra với tép. Mình đã cắt đầu cắt đuôi hết rồi đó, rửa cho sạch để ráo. Một củ hành tím cùng vài tép tỏi băm nhỏ. Đậu xanh 100g mình nấu cho nó chín hoặc là hấp chín cũng được. Hoặc là các bạn không thích thì mình bỏ qua cái phần đậu xanh này ha, có vô thì bánh nó mới ngon. Giá và hẹ cắt khúc nhỏ nhỏ, phần giá cho vào để làm phần nhân, rửa sạch để ráo. Rồi bây giờ cho dầu ăn vào chảo. Các bạn sẽ cho phần hành tím và tỏi vô, mình xào trước một cái. Khi mà hành tỏi nó dậy mùi thơm lên thì các bạn hãy lấy tép thịt mình cho vô xào, hoặc là mình dùng củ hành tây mình xào cũng ngon nữa ha. Để lửa lớn để cho cái phần tép thịt này nó không có bị ra nước nè. Tép này là tép sông, tép ruộng cái con nó nhỏ nhỏ nhưng mà cái phần vỏ nó giòn. Còn các bạn dùng tép lớn thì lột vỏ cho nó ngon. Mình nêm vô đây chút xíu hạt nêm là được rồi. Xóc đều lên để cho nó có gia vị ăn nó cũng ngon. Cho thịt nó săn lên chút xíu nữa ha, rồi cái tắt bếp. Mình dùng hôm nay là cái chảo gang nè, chảo gang đúc nguyên khói. Chảo này là nó chống dính luôn các bạn mua ở trong góc trái video ha, mình có để link sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Chiên cái chảo này bánh nó giòn lắm và nó không có bị dính nữa. Quay trở lại phần bột, để nửa tiếng, nếu mà có thời gian các bạn để 1 tiếng đồng hồ luôn. Sau đó thì mình sẽ cho hành lá cắt nhỏ nhỏ vô. Và đây là một lon soda mình lấy từ trong tủ lạnh ra nha. Mình phải cho tất cả nó lạnh hết. 330ml. Hoặc là bia cũng được nữa, nhưng mà các bạn phải để cho nó lạnh. Khi mà chuẩn bị đổ bánh xèo đó là mình hãy cho vô, nó lạnh thì mình chiên lên nó giòn. Khuấy đều lên. Cái này là tạo độ giòn cho bánh, giòn mà giòn xốp. Khi các bạn chiên lên nó ít ngấm dầu nữa, và cái bánh của mình nó cũng nở. Khuấy đều lên nữa cái rồi là mình có thể đổ bánh xèo được rồi ha. Cái chảo là mình bắt lên trên bếp cho nó nóng đi. Rồi bây giờ mình khuấy bột đều cái là đi đổ, nó lạnh dữ lắm. Cái chảo thật là nóng để chống dính ha. Sau đó thì các bạn hãy quét dầu ăn vô. Chảo này khi mua về mình rửa cho sạch, lau khô rồi quét sơn lớp dầu ăn cái đi. Rồi khi nào chiên thì các bạn hãy rửa lại rồi mình hãy làm nóng chảo.
cho thịt và tép vô. Chảo càng nóng thì bánh nó sẽ không có bị dính nha. Và chiên ở mức lửa nhỏ vừa thôi, đừng có chiên lửa áp quá, tại vì cái độ nóng của chảo này nó nóng nhiều lắm á. Các bạn để lửa lớn quá là nó sẽ bị khét bánh. Cho giá hẹ vào, rồi thêm đậu xanh hấp chín nữa nè. Đậy nắp lại chút xíu, khoảng 1-2 phút thôi, cho phần giá nó chín á. Rồi các bạn mở nắp ra. Cái chảo á, lúc mới đầu á, thì mình cho dầu để cho chống dính. Còn cái bánh thứ hai, thứ ba thì các bạn không cần cho dầu cũng được nữa. Hoặc là mình quét sơn lớp dầu mỏng thôi. Khi mà bánh nó vàng giòn, nó vừa mắt á, thì các bạn lấy nó ra ha. Đây, giòn rụm luôn các bạn. Chiên không hề bị dính chảo luôn. Đây là cái bánh đầu tiên nè. Mình làm chảo cho nóng, thật là nóng thì nó không có dính. Rồi chiên tiếp cái bánh thứ hai nha. Làm cái chảo này á là mình thấy bánh nó giòn và giòn lâu. Chiên bánh pha bột á là một bước, mà các bạn dùng cái chảo cũng như là cái độ lửa chiên nó cũng quan trọng nữa, cũng giúp cho bánh của mình nó giòn nữa đó. Rồi đậy nắp lại ha, mình chờ chút xíu cho nó chín giá hẹ. Các bạn đừng có để lửa lớn nha, để cho nó giòn từ từ, thì bánh của mình để lâu nó không mềm xẹp. Cái nào cũng giòn và nó vàng đều, nó ngon. Chứ còn các bạn để lửa áp quá nó khét á, mà cái độ vàng á, ở bên trong của bánh nó chưa kịp giòn nhiều á. Rồi bây giờ sẽ lấy ra. Cũng tương tự ha, các bạn làm nóng chảo, mình quét lớp dầu mỏng đi rồi hãy cho bột vô. Bột càng mỏng thì bánh càng giòn. Chiên cái chảo này rất là thích các bạn, nó giòn và bánh không có dính nữa. Hoặc là các bạn làm cái phần thịt đó, mình cho vào đây mình chiên giống như là thịt nướng vậy đó, quét sơn lớp dầu thôi à. Cái độ nóng nó nhiều á thì cái món chiên á nó sẽ ngon hơn. Bánh nào cũng giòn, thơm phức luôn. Mình ăn kèm á là nước mắm chua ngọt, có thêm ít đồ chua củ cải. Bánh chiên xong á ăn liền luôn, nó giòn, nó ngon nhất. Còn các bạn để chút xíu thì nó sẽ hơi mềm lại nha, chứ không phải là nó giòn giống như là mình mới chiên. Ăn kèm rau cải nè, một ít rau sống, cải xà lách. Có gì các bạn ăn kèm đó ha, rau rừng rồi cũng ngon lắm á. Đây phần bánh của mình nè, giòn rụm luôn. Có nước cốt dừa và soda đó các bạn, nên là bột nó xốp xốp, nó béo. Và trong nước cốt dừa nó cũng ra được một ít dầu đó, nên là cái bánh của mình chiên ra nó cũng thấy nó bóng ngon nữa. Nếu mà các bạn không có thích cái độ béo từ nước cốt dừa thì mình cũng có thể thay bằng nước lạnh bình thường ha. Mình thấy bột rất là giòn, cái viền cũng giòn mà ở bên trong cũng giòn nữa. Mình sẽ ăn kèm là bánh tráng cuốn ha. Bánh xèo kiểu miền Nam á là phải ăn với các loại rau cuốn mà bánh tráng theo cái kiểu bánh xèo miền Trung. Ăn vậy cũng ngon các bạn, gọn gàng, cái bánh nhìn cũng hấp dẫn nữa. Mặn vừa vừa vậy đó, có cái vị ngọt ngọt mặn mặn chua chua thì nó ngon. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nè. Bánh xèo rất là ngon luôn, giòn rụm mà, gia vị mình nêm vô nó cũng vừa miệng nữa. Ăn kèm một ít đồ chua, nó chua chua ngọt ngọt, ăn cũng hấp dẫn, không có bị ngán. Ăn cái này phải nhiều rau ha, có rau có nước mắm thì ăn nó mới ngon. Lâu lâu á mà thèm cái đồ chiên, các bạn cứ áp dụng thử cái cách pha bột này, rồi sắm thêm cái chảo ha, chiên ngon lắm các bạn, nó giòn mà nó không có bị dính nữa. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Vui lòng đăng ký kênh, mua thêm các sản phẩm ở trong kênh Alo Trà Vinh ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.